chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là Whiplash. Whiplash, bản thân tựa đề đã phát ra âm thanh. Câu chuyện kể về mối quan hệ giữa chàng sinh viên ôm hoài bão trở thành một tay trống cử phách, Andrew Neiman, và người thầy hắc ám Terence Fletcher. Sự kết hợp giữa đạo diễn Damien Chazelle và nhạc sĩ Justin Hurwitz luôn mang đến những điều thú vị. Nếu trong La La Land là sự xóa nhòa ranh giới giữa những bản nhạc diegetic, là những bản nhạc mà cả khán giả và nhân vật đều nghe được, và non-diegetic, tức là những bản nhạc nền mà chỉ có khán giả mới nghe được, thì trong Whiplash, dù là một bộ phim xoay quanh nhạc jazz, nhưng âm nhạc trong phim không xoay quanh những bản jazz du dương, mà lại xoay quanh những hỗn độn đằng sau sự du dương đó. Mình có thể chia âm thanh trong phim thành 4 loại. Đầu tiên là những tiếng động xung quanh, như tiếng bước chân, tiếng đóng cửa, hai là lời thoại. You're here for a reason. You believe that, right? Yeah. Say it. I'm here for a reason. Ba là âm nhạc. Ở đây chủ yếu lại là những âm thanh diegetic, những giai điệu do các nhân vật tạo ra. Here we go. 5, 6, and... Và cuối cùng là sự im lặng. Những khoảng lặng, cắt ngang đóng vai trò rất quan trọng trong phim. Nó tạo cảm giác như một cuộc tấn công bất ngờ, đẩy bầu không khí nghẹt thở lên đến cao độ. Bộ phim mở đầu và kết thúc với một hồi trống dài. Andrew Neiman, chàng sinh viên năm nhất tại nhạc viện Shaffer, được nhận vào ban nhạc jazz của người thầy nổi tiếng Terence Fletcher. Trái với sự háo hức ban đầu, cậu nhanh chóng nhận ra sự khắc nghiệt của người thầy, một người tôn thờ sự hoàn mỹ trong âm nhạc. Và để tìm kiếm sự hoàn mỹ ấy, ông không ngần ngại nhục mạ và dùng bạo lực với học trò để đẩy họ lên một giới hạn mới. Now answer my question. Were you rushing or were you dragging? Answer! Russian. Xuyên suốt những phân cảnh tập trống là sự kết hợp giữa những đoạn nhạc ngắn của các nhạc công, Not my fucking tempo! tiếng chửi thề của Fletcher và sự im lặng. Cộng thêm những góc quay cận cảnh, tất cả tạo nên một sự kịch tính đến nghẹt thở. Với cách sử dụng âm nhạc như vậy, trải nghiệm tập luyện trở nên thật hơn và do đó khủng khiếp hơn rất nhiều. Trước sức ép về thể chất lẫn tinh thần từ người thầy, thay vì chọn bỏ cuộc, Neiman vẫn kiên trì theo đuổi giấc mơ. Để trở nên vĩ đại, cậu chấp nhận đổ mồ hôi, nước mắt và cả máu. Chấp nhận chịu sỉ nhục, chấp nhận chia tay cô bạn gái để toàn tâm toàn ý tập luyện. Và những nhịp trống cứ thế vang lên không ngừng trong đầu chàng trai. Thay vì có một giai điệu chủ đề rõ ràng, bộ phim chỉ xoay quanh những nhịp trống với những tiếng ngân dài làm nền. Và đó cũng là giai điệu chủ đề cho mối quan hệ của Neiman và Fletcher. Giai điệu này xuất hiện dưới dạng nhạc nền, non-diegetic trong một vài cảnh tiêu biểu, như cảnh Neiman tập luyện. Cảnh thi đấu giữa ba tay trống.
mình trên đường đến buổi diễn và bị tai nạn. Okay, look, why don't you just tell Fletcher that I'm coming, you motherfucker! Sau tai nạn đó, Neiman có một màn trình diễn không thành công do đang bị thương nặng. Không thể chịu nổi sức ép, cậu lao vào đánh nhau với Fletcher ngay trên sân khấu và bị đuổi học. Nhưng sự mâu thuẫn vẫn chưa ngừng lại ở đó. Sau đó là màn ăn miếng trả miếng của cả hai thầy trò. Để trả thù Fletcher, Neiman đồng ý trở thành người làm chứng ẩn danh về phương pháp sư phạm độc đoán của Fletcher để đuổi việc thầy mình tại trường. Những giai điệu kịch tính bắt đầu giảm dần vào lúc này, tạm thời nhường chỗ cho những bản jazz du dương. Nhiều tháng sau, Neiman gặp lại Fletcher, hiện đang biểu diễn tại một câu lạc bộ nhạc jazz. Với một nhạc trưởng, một nghệ sĩ như Fletcher, hình ảnh chơi đàn trong quán bar cho thấy toàn bộ danh tiếng của ông đã không còn như trước. Một khoảnh khắc nhẹ nhàng hiếm hoi trong phim và là một khía cạnh khác của Fletcher khi mình được nghe một bản nhạc jazz trữ tình, chứ không phải những tiếng mắng chửi hay tiếng giày gõ lọc cọc trong phòng nhạc. Sau đó, Fletcher và Neiman đã có một buổi trò chuyện với nhau và ông mời cậu tham gia vào ban nhạc của mình để biểu diễn trong một ngày hội. Nhưng rồi sau đó, cậu nhận ra Fletcher đã biết cậu là nguyên nhân khiến ông ta mất việc, và ông ta cho ban nhạc chơi một bản hoàn toàn khác với bản mà Neiman được chuẩn bị, mục đích là để làm bẽ mặt Neiman trước khán giả. Và đó là lúc bộ phim đạt đến điểm cao trào. Thay vì buông xuôi, Neiman quyết định chơi bản nhạc của mình trước sự ngỡ ngàng của Fletcher. Màn biểu diễn kết thúc bằng một màn solo trống đầy kịch tính. Gác lại mâu thuẫn, Fletcher sau cùng cũng nở một nụ cười mãn nguyện khi ông nhận thấy Neiman giờ đây đã trở thành tay trống cự phách nhất mà ông từng đào tạo. Còn với Neiman, sau cùng cậu cũng có được sự công nhận từ người thầy. Sự vĩ đại cũng đã trở nên rất gần. Có một chi tiết rất thú vị xuyên suốt bộ phim. Sau những buổi trình diễn, mình hoàn toàn không nghe thấy tiếng vỗ tay hay tán dương từ phía khán giả. Đó có lẽ là thông điệp từ đạo diễn khi ông muốn đề cao nghệ thuật chân chính, khi tất cả những gì một nghệ sĩ vĩ đại cần là đạt đến cảnh giới cao nhất của nghệ thuật. Còn những điều phù phiếm như thành công hay sự nổi tiếng họ chẳng bao giờ màng tới. Có lẽ nhiều người cảm thấy bất bình với cách Fletcher thúc ép học trò theo đuổi sự hoàn hảo. Nhưng với màn trình diễn xuất sắc của Neiman vào cuối phim, bộ phim khiến mình phải ngỡ ngàng đặt câu hỏi: phải chăng những cơn giận dữ và những lời sỉ vả trong thời gian tập luyện với Fletcher rốt cuộc cũng đã tạo ra được một huyền thoại âm nhạc mới? Và phải chăng khán giả cũng đang tung hô cho thành quả này sau tất cả những khắc nghiệt và tàn nhẫn mà ta đã chứng kiến? Ai cũng ao ước mình trở nên vĩ đại, nhưng để thực sự trở thành vĩ đại, liệu có mấy người sẵn sàng trả giá cho sự vĩ đại đó?